chào các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách mình vẽ chữ A với mẫu chữ là chữ cái tiếng Anh cũ. Sau khi sơn hai lớp treo màu trắng, hơi đèn 60 giây mỗi lớp thì mình bắt đầu vẽ. Mình dùng cọ vẽ liner và treo màu đỏ. Mình sẽ vẽ nét chính là chữ A trước ở giữa móng. Rồi sau đó mình tiếp tục vẽ những nét phụ, chi tiết xung quanh chữ A. Và mình xin lưu ý với các bạn là để vẽ được những cái nét đậm và to hơn thì mình đặt cái cọ nằm gần song song với mặt móng hoặc là cách mặt móng khoảng 30 độ, 45 độ tùy theo cái độ đậm và độ to. Còn nếu để vẽ được những cái nét mảnh và mỏng hơn á, thì các bạn đặt cái cọ đứng và các bạn chỉ lướt nhẹ trên bề mặt móng thôi thì các bạn sẽ vẽ được những cái nét rất là mảnh. Sau khi vẽ xong chữ A rồi thì mình cho đi hơi đèn 60 giây. Tương tự với cách vẽ như trên, mình sẽ vẽ với bàn tay còn lại. Sau khi đã vẽ xong hai bàn tay rồi thì mình sơn tóp bóng và cho đi hơi đèn 60 giây. Như vậy thì mình đã hoàn thành xong mẫu vẽ chữ A với mẫu chữ là chữ cái tiếng Anh cũ. Mình xin chúc các bạn thực hiện mẫu vẽ này thành công và mình xin hẹn gặp lại các bạn ở mẫu vẽ tiếp theo. Mình xin chào tạm biệt các bạn.